Tiếng Việt, tác giả Lưu Quang Vũ. Gọi trong hoàng hôn khói sẫm, cánh đồng xa cỏ trắng rủ nhau về. Có con nghe trên lưng bùn ướt đẫm, nghe sạc sào gió thổi giữa cầu tre. Tiếng kéo gỗ nhọc nhằn trên bãi vắng, tiếng gọi đò sông vắng bến lậu khuya. Tiếng lụa xé đau lòng thoi sợi trắng, tiếng dập dồn nước lũ xoáy chân đê. Tiếng cha dặn khi vun cành nhóm lửa, khi hun thuyền réo mạ lúc đưa nôi. Tiếng mưa dội ào ào trên mái cỏ, nón ai xa thăm thầm ở bên trời. Trượt đi mòn đàng rứt cỏ đợi người thương, đầy muối mặn gừng cay lòng khẽ xót. Ta như chim trong tiếng Việt như rừng. Chưa chữ viết đã vẹn tròn tiếng nói, vầng trăng cao đêm cá lặn sao mờ. Ôi tiếng Việt như đất cày như lụa, ống tre ngà và mềm mại như tơ. Tiếng tha thiết nói thường nghe như hát, kể mọi điều bằng ríu rít âm thanh, như gió nước không thể nào nắm bắt. Dấu huyền trầm, dấu ngã tranh vanh, dấu hỏi dựng suốt ngàn đời lửa cháy. Một tiếng vườn rợp bóng lá cành vươn, nghe mát lịm ở đầu môi tiếng
suối tiếng heo may gợi nhớ những con đường xa xôi ngoài biển rộng vẫn tiếng làng tiếng nước của riêng ta, tiếng chẳng mất khi loa thành đã mất. Nàng Mỹ Châu quỳ xuống lại cha già, tiếng thao thức lòng trai ôm ngọc sang, dẫu cát vùi sóng dập chẳng hề nguôi. Tiếng tuổi cực kẻ ăn cầu ngủ quan, thành nguyện dù vặng vặng nỗi thương đời. Xô mai về chúc nhớ phá cũi lòng vời vợi cánh chim bay, tiếng nghẹn ngào như đời mẹ đắng cay, tiếng trong trẻo như hồn dân tộc Việt. Mỗi sớm dậy nghe bốn bề thân thiết, người qua đường chung tiếng Việt cùng tôi. Như vị muối chung lòng biển mặn, như dòng sông thương mến chảy muôn đời.
trước nói những lời thứ nhất, còn thô sơ như mảnh đá thay rượu. Điều anh nói hôm nay chiều sẽ tắt. Ai người sau nói tiếp những lời yêu. Phiêu bạt nơi chân trời góc biển, có gọi thầm tiếng Việt mỗi đêm khuya. Ai ở phía bên kia cầm súng khác, cùng tôi trong tiếng Việt quay về. Tiếng Việt suốt đời tôi mắc nợ, quên nỗi mình, quên áo mặc, cơm ăn. Trời xanh qua môi tôi, hồi hộp quá. Tiếng Việt ơi, Việt ân tình.